Xin chào tất cả các bạn, và trong cái clip lần này thì Tiến sẽ chia sẻ cũng như là sẽ giải thích để các bạn hiểu rõ hơn về cái cách chúng ta làm sạch tốt nhất đối với các sản phẩm của Cosme Hill Super Size, bao gồm là 2 sản phẩm sữa rửa mặt và 1 sản phẩm tẩy tế bào chết. Vậy thì chúng ta cần hiểu hơn về cái quá trình làm sạch này nó có ý nghĩa như thế nào, và chúng ta cần phải thực hiện các bước làm sạch này cụ thể ra làm sao, và cái cách chúng ta phân biệt sữa rửa mặt có bọt, sữa rửa mặt không bọt, tẩy tế bào chết dạng cuộn như thế nào. Và chúng ta sẽ cần phải có một cái sự hiểu biết nhất định để chúng ta linh hoạt thay đổi tùy theo điều kiện của môi trường, tùy theo điều kiện của làn da, của loại da, cũng như là điều kiện của thời tiết khí hậu. Thì chúng ta sẽ phải linh hoạt thay đổi cái quy trình làm sạch của mình cho nó phù hợp nhất, và tránh những cái tác hại của cái việc làm sạch sai cách ảnh hưởng lên trên làn da của mình. Bởi vì chúng ta hay có một cái quan điểm sai lầm rằng là chỉ sử dụng một cái sản phẩm làm sạch thôi và sử dụng nó xuyên suốt, thì đôi khi là nó sẽ không thật sự hiệu quả và không thật sự phù hợp. Bởi vì da chúng ta có những lúc như Tiến nói sẽ khói bụi ô nhiễm, dầu nhờn nhiều, bụi bẩn nhiều, make up nhiều, thì chúng ta sẽ phải tẩy rửa theo một cách khác. Nhưng mà sẽ có những ngày là chúng ta hoàn toàn không có bôi cái gì trên da cả, và da chúng ta đang hơi khô khan, hoặc là chúng ta mới ngủ thức dậy, thì da của chúng ta trong một cái tình trạng hoàn toàn khác, thì cái cách làm sạch của chúng ta nó sẽ phải nhẹ nhàng hơn. Hay là vào những cái ngày, những cái mùa mà nóng nực, đổ mồ hôi nhiều, mặc dù da chúng ta là da khô đấy, nhưng mà trong cái mùa đó đôi khi chúng ta cũng phải thay đổi cái cách chúng ta rửa mặt. Hoặc là da chúng ta là da dầu đấy, nhưng mà nếu ngày hôm nay chúng ta làm việc trong cái điều kiện làm máy lạnh nè, độ ẩm khô hanh nè, hoặc là vào mùa đông đi chẳng hạn, thì cái cách chúng ta rửa mặt nó cũng phải hoàn toàn khác. Hoặc là cùng một loại da nhưng ở xí nghiệp hoặc là ở nơi làm việc cái điều kiện nó khác, chúng ta sẽ rửa khác. Mà ở tại nhà điều kiện khí hậu khác, chúng ta không ngủ máy lạnh thì chúng ta sẽ phải rửa khác. Vậy thì Tiến chỉ muốn nói một cái điều rằng là ngay cả việc tẩy rửa và làm sạch, chúng ta cũng sẽ cần phải có đầy đủ kiến thức để phân tích cũng như là lựa chọn cái sản phẩm nó phù hợp với mình cho từng cái giai đoạn khác nhau, cho từng cái tình trạng khác nhau của làn da chúng ta. Vậy thì với 3 sản phẩm trong cái nhóm làm sạch của Cosme Hill, bao gồm Double Cleansing Foam là sữa rửa mặt tác động kép, đây là cái sữa rửa mặt tạo bọt. Gentle Milk Cleanser có nghĩa là kem rửa mặt dịu nhẹ, đây là cái sản phẩm rửa mặt không có bọt và có thể sử dụng như một loại kem tẩy trang. Và cuối cùng là Deep Peeling Gel, đây là cái sản phẩm tẩy da chết dạng cuộn, gel tạo cuộn, sẽ giúp chúng ta làm sạch sâu hơn những cái chất bẩn và những cái cặn bã trong lỗ chân lông, cũng như là làm sạch cái phần cổ và miệng của lỗ chân lông để ngăn ngừa mụn ẩn. Cho nên nó sẽ rất phù hợp những người mà da dầu nè, rồi mụn ẩn nè, lỗ chân lông to thì sử dụng cái sản phẩm này nó sẽ phù hợp. Vậy thì cái vấn đề của chúng ta là gì? Khi nào thì chúng ta sử dụng cái loại sữa rửa mặt nào? Về loại da nào thì chúng ta sẽ sử dụng sữa rửa mặt nào? Hoặc là sản phẩm tẩy bào chết như thế nào? Cường độ bao nhiêu một lần? Tiến phân tích đầu tiên trước nhất là da dầu. Da dầu thì chúng ta có 2 loại da dầu khác nhau, bao gồm một là loại da dầu là tăng tiết dầu do thiếu nước. Thường cái tình trạng này các bạn hay tự phân loại mình là hỗn hợp thiên khô. Hỗn hợp thiên khô nghĩa là có vùng dầu, có vùng khô, nhưng mà khi rửa ra các bạn thấy khô quá, các bạn tự phân loại mình là da hỗn hợp thiên khô. Thì cái này về cái mặt chính xác hơn á, thì Tiến phân loại nó là da tăng tiết dầu do thiếu nước, như đúng cái tên gọi của nó. Nếu như tình trạng da của chúng ta đang là tăng tiết dầu do thiếu nước mà chúng ta lại lựa chọn và rửa thật nhiều với sữa rửa mặt nhiều bọt, thì sẽ dẫn tới tình trạng là gì? Càng rửa với sữa rửa mặt nhiều bọt, da chúng ta mất nước càng nhiều. Thì sau đó, mặc dù lúc đó chúng ta rửa rất là sạch, nhưng mà sau đó thì sao? Sau đó thì da chúng ta mất nước và lại cố gắng tăng tiết dầu nhiều hơn. Tình trạng này là bởi vì da chúng ta thiếu nước quá, cho nên là các tuyến bã nhờn trên da phải hoạt động thật là mạnh mẽ để tăng tiết dầu nhờn gấp đôi, gấp 3 so với trước đây để chống lại hiện tượng mất nước. Cho nên nếu chúng ta cứ sai lầm, chúng ta không nhận định được chính xác cái loại da của mình mà chúng ta lại lựa chọn cái sữa rửa mặt có bọt như là những cái loại da dầu thông thường, thì chính chúng ta đưa mình vào một cái vòng xoay bệnh lý. Cứ càng rửa sạch thì càng khô lại càng tăng tiết dầu và da càng rơi vào trạng thái kích ứng, mẫn cảm và dễ tổn thương hơn. Cho nên đối với da dầu, nếu như các bạn cứ thử rửa với một cái sữa rửa mặt, đặc biệt là sữa rửa mặt có bọt đi, sau đó các bạn để khô tự nhiên trong 5 tới 10 phút và các bạn dùng tay các bạn sờ lên da mặt của mình, nếu thấy nó cảm giác khô, căng, rát, sần sùi, không có được láng mịn, không có được ẩm, thì nghĩa là da của các bạn đang là da tăng tiết dầu do thiếu nước. Vậy thì trong trường hợp này, các bạn sẽ ưu tiên sử dụng sữa rửa mặt không bọt Gentle Milk Cleanser để các bạn có thể làm sạch được cái dầu nhờn nhưng không gây mất nước thêm cho làn da nữa. Và sau đó bắt buộc các bạn phải sử dụng dung dịch cân bằng da hay là
là nước thần Super Size Miracle để cung cấp độ ẩm lại, và thậm chí có thể sử dụng thêm kem cấp ẩm phân tử nước Super Size Hydration để cấp nước cho làn da. Và khi cái thăng bằng dầu nước trên da được tái thiết lập thì da các bạn sẽ không cần phải cố gắng tiết nhiều dầu nhờn nữa. Trong trường hợp da dầu thứ hai là cái da dầu do nội tiết tố, thường là xuất hiện ở tuổi dậy thì nè, hoặc là thường là xuất hiện ở những cái người mà da đổ dầu lúc nào cũng lên láng như một cái chảo dầu, cứ rửa mặt xong là 5-10 phút sau lại thấy đổ dầu đọng trong lỗ chân lông và da lại nhờn tiếp tục. Thì trong cái trường hợp này các bạn sẽ cần phải sử dụng sữa rửa mặt có bọt mới có thể làm sạch sâu và sạch kỹ và sạch được nhiều những cái dầu nhờn trên da mặt của các bạn, đặc biệt là những cái da có mụn, đặc biệt là mụn trứng cá. Thì trong cái trường hợp này các bạn sẽ phải sử dụng sữa rửa mặt có bọt. Đây là cái trường hợp rất là dễ dàng, đó là da dầu hẳn. Hoặc là các bạn có một cái da khô, là da khô hẳn. Tiếng nói ví dụ như là da lúc nào cũng trong tình trạng khô hết rồi, thì chắc chắn mình biết rõ mình sẽ cần phải sử dụng sữa rửa mặt không bọt đối với da khô để có thể làm sạch nhẹ nhàng, nhưng mà sau khi rửa xong vẫn có một cái lớp màng bảo vệ trên da, không làm mất nước cho da. Và chắc chắn là rửa mặt xong bao giờ cũng phải là gì? Nước thần, kem cấp ẩm, và thậm chí phải sử dụng thêm mặt nạ hay là tế bào gốc hay là cái mặt nạ ngủ về đêm để cấp ẩm cho da đủ hơn. Khi các bạn sử dụng đủ những cái sản phẩm cấp nước, da các bạn ẩm mượt rồi thì nó sẽ căng bóng và nó sẽ khỏe mạnh. Cái tình trạng da bình thường sẽ là cái tình trạng nó sẽ, thực ra nói chữ bình thường mình nghe nó đơn giản nhưng mà nó lại phức tạp hơn rất là nhiều. Bởi vì sao? Da các bạn không dầu hẳn mà cũng không khô hẳn, da các bạn ở trạng thái cân bằng. Và chính vì da các bạn đang ở trạng thái cân bằng sẵn rồi, cho nên cái việc mà các bạn sử dụng một cái sản phẩm làm sạch bắt buộc nó phải phù hợp với tình trạng hiện tại của da. Đối với một cái người da bình thường, nếu như buổi chiều tối đi làm về các bạn thấy là da bắt đầu có dầu nhờn nè, có bụi bẩn nè, có khói bụi ô nhiễm nè, thì các bạn sẽ rửa bằng sữa rửa mặt có bọt Double Cleansing Foam. Nhưng ngược lại, đối với da bình thường, sau khi ngủ một đêm tới sáng thức dậy, các bạn sẽ thấy là da các bạn không có quá bẩn, không nhiều dầu, cũng không quá khô. Và chính vì nó không có quá bẩn cho nên buổi sáng mình sẽ ưu tiên lựa chọn sữa rửa mặt không bọt Gentle Milk Cleanser. Vậy thì với da bình thường thật sự lại là cái da phức tạp hơn trong quá trình chăm sóc về tẩy rửa. Bởi vì cứ mỗi lần chúng ta rửa mặt, chúng ta phải cân nhắc coi là da chúng ta có quá bẩn hay không, có quá nhờn hay không, để chúng ta lựa chọn sữa rửa mặt có bọt. Còn nếu da chúng ta không bẩn, không nhờn thì chúng ta sẽ sử dụng sữa rửa mặt không bọt. Và đối với da bình thường này, nếu chúng ta ở môi trường máy lạnh nhiều, chúng ta sẽ sử dụng sữa rửa mặt không bọt. Còn nếu chúng ta ngồi ở những cái nơi mà nóng nực, đổ mồ hôi nhiều thì chúng ta sẽ sử dụng sữa rửa mặt có bọt. Đó là cái cách chúng ta sẽ phân định và lựa chọn cho làn da của mình. Cũng như là kể cả da dầu đi chăng nữa, nếu mà các bạn ở một cái nơi có khí hậu lạnh, khô hanh như là ở Hà Nội vào mùa đông đi chẳng hạn, thì chúng ta cũng sẽ ưu tiên chuyển sang sử dụng sữa rửa mặt không bọt để tránh làm khô da. Chính vì cái điều này các bạn sẽ cần phải hiểu rõ, sữa rửa mặt không bọt Gentle Milk Cleanser sẽ sử dụng được cho da nhạy cảm, bởi vì nó có chữ gentle là dịu nhẹ. Những cái da nhạy cảm, mẫn cảm, dễ kích ứng sử dụng cũng sẽ không bị dị ứng. Cái thứ hai là Gentle Milk Cleanser sử dụng sẽ không gây mất nước cho da, cho nên là chúng ta sẽ không sợ cái hiện tượng bị lão hóa da do sữa rửa mặt. Tuy nhiên cái sữa rửa mặt dịu nhẹ này thì tất nhiên cái khả năng làm sạch của nó sẽ kém hơn so với cái sữa rửa mặt tác động kép có bọt này. Sữa rửa mặt tác động kép có bọt này, ưu điểm của nó là làm sạch tốt những cái dầu nhờn, những cái bụi bẩn trên da. Nhưng nhược điểm của nó là gì? Nếu như da chúng ta quá khô hoặc chúng ta sử dụng quá nhiều lần, có thể nó sẽ gây mất nước nhẹ. Và chính vì vậy chúng ta sẽ cần phải linh hoạt sử dụng giữa hai loại sữa rửa mặt có bọt và không bọt này. Và các bạn luôn luôn lưu ý nhớ dùm Tiến là cho dù sữa rửa mặt của mình là có bọt hay không bọt, thì sau khi rửa mặt xong các bạn bắt buộc cũng phải sử dụng nước thần Super Size Miracle để cân bằng lại pH, để cấp nước trực tiếp, để loại trừ các chất diện hoạt tích điện trái dấu trên bề mặt da, cũng như để cung cấp một lượng lớn các hoạt chất hồi phục và cấp ẩm, cũng như cung cấp oxy cho da để da mình nhanh chóng hồi phục lại những tổn thương gây nên bởi quá trình tẩy rửa. Và cuối cùng, cái tẩy tế bào chết dạng gel tạo cuộn này là cái tẩy tế bào chết mà Tiến khuyên dùng cho tất cả các loại da. Và đặc biệt là nếu như đối với da dầu thì một tuần chúng ta có thể tẩy tế bào chết khoảng 2 tới 3 lần. Da khô cũng có thể từ 2 tới 3 lần. Chỉ ngoại trừ những người mà tiếp xúc nhiều với tia UV, tiếp xúc nhiều với nắng thì một tuần chúng ta chỉ tẩy tế bào chết từ 1 tới 2 lần để hạn chế cái nguy cơ bị rủi ro bắt nắng do cái điều kiện công việc hay là điều kiện nơi sinh sống. Cái ưu điểm của cái gel tẩy tế bào chết dạng cuộn này là nó dạng gel, cho nên khi chúng ta thoa lên trên bề mặt da của mình á thì nó sẽ nhanh chóng là và dễ dàng len lỏi xuống các lỗ chân lông. Sau khi nó khô nó sẽ tạo cuộn và kéo hết các chất bẩn trong lỗ chân lông ra ngoài. Từ đó chúng ta vừa có thể làm sạch được tế bào chết trên bề mặt và vừa có thể làm sạch được các chất bẩn bên trong lỗ chân lông của mình. Từ đó tạo cái điều kiện để cho lỗ chân lông mình dễ dàng se khít lại, cũng như là sẽ giúp cho các bước chăm sóc da phía sau sẽ dễ dàng thẩm thấu vào da của mình hơn. Vậy thì Tiến rất là hy vọng với cái clip chia sẻ vừa rồi các bạn đã phần nào hiểu được cái sự khác biệt giữa sữa rửa mặt có bọt, sữa rửa mặt không bọt cũng như là tẩy tế bào chết dạng cuộn. Và các bạn sẽ cần phải linh hoạt sử dụng 3 sản phẩm này trong quá trình tẩy rửa của mình. Bởi vì tẩy rửa phải sạch
thì nó sẽ là cái điều kiện tiên quyết để tất cả các bước dưỡng da phía sau thực sự phát huy được tác dụng và hiệu quả của nó. Và nhớ giùm Tiến một cái lưu ý rất là quan trọng, đó là đối với Gentle Milk Cleanser, sữa rửa mặt không bọt này, chúng ta sẽ không đánh với nước gì cả và chúng ta cũng không làm ướt da mặt trước, mà chúng ta sẽ cần phải bôi trực tiếp cái kem này lên trên da mặt và hòa tan, massage để cho nó hòa tan những lớp makeup, lớp dầu nhờn, lớp phấn, lớp nền gì đó vào trong cái lớp kem rửa mặt này, rồi sau đó chúng ta mới rửa lại với nước hoặc rửa lại với sữa rửa mặt có bọt. Và các bạn lưu ý là trước khi đánh bọt với sữa rửa mặt có bọt, các bạn cũng cần phải rửa thật sạch tay của mình với xà phòng. Sau đó rửa sạch toàn bộ xà phòng ra khỏi bàn tay của mình với thật nhiều nước và mới dùng cái bàn tay sạch đó để tạo bọt cho sữa rửa mặt. Thì lúc đó mới đảm bảo rằng là chúng ta đang thực hiện đúng một quy trình rửa mặt chuẩn và hiệu quả cho làn da của chúng ta. Tiến chúc cho các bạn sẽ có được đủ cái kiến thức và đủ cái thông tin cũng như là đủ cái sự nhanh nhạy để mình phân tích được tình trạng da của mình ở từng thời điểm, từ đó lựa chọn cái quy trình tẩy rửa và làm sạch thật là phù hợp để các bạn có làn da khỏe đẹp với các bước dưỡng da tiếp theo của Cosme Hill Super Size.